Đàm Tùng Vận bị fan gặp trên đường về quê, những hình ảnh giản dị khiến toàn mạng xã hội bùng nổ. Có những khoảnh khắc không cần ánh đèn sân khấu, không cần trang phục lộng lẫy, cũng không cần kịch bản được sắp đặt trước, chỉ một giây rất đời thường, rất ngẫu nhiên, cũng đủ để chạm đến trái tim của hàng triệu người. Và khoảnh khắc ấy đã xuất hiện khi Đàm Tùng Vận được fan tình cờ gặp trên đường về quê, trong dáng vẻ giản dị đến mức không ai nghĩ đó là một ngôi sao nổi tiếng. Không thảm đỏ, không trợ lý đông đủ, chỉ là một cô gái trẻ, xách túi nhỏ, đội mũ lưỡi chai, kéo vali, lẫn vào dòng người đang vội vã trở về nhà. Câu chuyện bắt đầu ở một bến xe nhỏ, không có biển báo hào nhoáng, không có sự chuẩn bị nào cho một khoảnh khắc nổi tiếng. Một fan khi đang chờ xe thì bất chợt nhận ra dáng người quen thuộc phía trước. Ban đầu, cô ấy không dám chắc, chỉ thấy một cô gái mặc áo khoác đơn giản, quần jean, giày thể thao, cúi đầu xem điện thoại. Nhưng rồi, khi cô gái ấy quay lại hỏi đường, gương mặt quen thuộc hiện ra dưới vành mũ, nụ cười mềm mại, ánh mắt hiền lành, khiến fan sững người. Có phải chị là Đàm Tùng Vận không ạ? Cô gái kia ngẩn ra một giây, rồi bật cười, gật đầu rất nhẹ, không né tránh, không tỏ ra khó chịu, chỉ là một phản ứng rất tự nhiên, rất đời. Điều khiến fan nhớ mãi không phải là việc gặp được thần tượng, mà là cách Đàm Tùng Vận xuất hiện trong khoảnh khắc ấy. Không trang điểm cầu kỳ, gương mặt gần như mộc, tóc buộc gọn gàng. Cô đứng giữa bến xe đông người, tay kéo vali, tay kia cầm túi đồ ăn quê. Cô còn lễ phép cảm ơn khi được chỉ đường, còn xin lỗi vì làm phiền khi fan ngại ngùng xin chụp một tấm hình. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận không tạo dáng, chỉ đứng hơi nghiêng, cười rất nhẹ, nụ cười giống hệt trong những bộ phim từng khiến khán giả yêu mến cô. Chính khoảnh khắc ấy, rất bình thường, rất không sắp đặt, đã trở thành điểm khởi đầu cho cơn bùng nổ sau này. Ban đầu, fan chỉ đăng vài tấm ảnh lên mạng xã hội cá nhân, kèm theo dòng chú thích ngắn, gặp Đàm Tùng Vận trên đường về quê. Ngoài đời dễ thương hơn trên phim rất nhiều, không gắn hashtag lớn, không tác truyền thông, chỉ là một dòng chia sẻ rất thật. Nhưng chỉ sau vài giờ, những bức ảnh ấy được chia sẻ lại khắp nơi. Người này truyền cho người kia, người xem ảnh đầu tiên thì mỉm cười, người xem ảnh thứ hai thì bắt đầu lưu về, người xem ảnh thứ ba thì để lại bình luận. Trời ơi, cô ấy nhìn như sinh viên vậy, không make up mà da vẫn đẹp quá, cảm giác rất gần, rất thân. Và thế là, từ vài bức ảnh cá nhân, câu chuyện nhanh chóng trở thành chủ đề nóng trên toàn mạng. Điều khiến dân mạng đặc biệt thích thú không phải là việc Đàm Tùng Vận bị bắt gặp, mà là sự đối lập giữa hình ảnh trên màn ảnh và khoảnh khắc đời thường. Không hào nhoáng, không kiểu cách, không ngôi sao. Cô đứng xếp hàng như bao người khác, cô tự kéo vali, tự mang đồ, cô cười khi được nhận ra, không tỏ vẻ xa cách. Nhiều người bình luận rằng, nhìn những bức ảnh ấy, họ quên mất đây là một diễn viên nổi tiếng. Cảm giác giống như bắt gặp một người quen dễ mến trong đời sống thường ngày. Với fan lâu năm, những hình ảnh ấy giống như một món quà bất ngờ. Họ quen với Đàm Tùng Vận trên màn ảnh, dịu dàng, trong trẻo, có chút ngây thơ. Nhưng khi nhìn thấy cô ngoài đời, trong bối cảnh rất đời thường, họ lại thấy một Đàm Tùng Vận rất khác, giản dị, gần gũi và ấm áp. Có fan chia sẻ rằng, chỉ cần nhìn cách cô cúi đầu chào, cách cô cười xin lỗi khi làm phiền, cũng đủ hiểu vì sao cô được yêu mến lâu đến vậy. Không phải vì cô nổi tiếng, mà vì cô giữ được sự chân thành. Khi câu chuyện lan rộng, các trang tin giải trí bắt đầu đưa tin. Nhưng thay vì giật tít kịch tính, phần lớn bài viết lại mang giọng điệu nhẹ nhàng. Khoảnh khắc đời thường của Đàm Tùng Vận khiến dân mạng tan chảy. Hình ảnh giản dị trên đường về quê của nữ diễn viên được yêu thích, không gì căng đan, không tranh cãi, chỉ là sự ghi nhận cho một khoảnh khắc đẹp giữa một thế giới mạng thường xuyên đầy áp lực, tranh luận và ồn ào. Những hình ảnh ấy giống như một làn gió mát, người ta bình luận ít gay gắt hơn, nhiều lời khen mang tính cảm xúc hơn là phán xét. Có người nói rằng, xem những bức ảnh ấy khiến họ nhớ đến chính mình trên đường về quê. Có người lại thấy trong nụ cười ấy một cảm giác thân thuộc rất khó gọi tên. Điều đáng quý nhất trong câu chuyện này có lẽ nằm ở chỗ, dù nổi tiếng đến đâu, Đàm Tùng Vận vẫn giữ được vẻ tự nhiên của một người bình thường. Không phô trương, không xa cách, không biến bản thân thành một hình ảnh được trau chuốt quá mức. Và chính điều đó đã khiến những bức ảnh giản dị kia trở nên đặc biệt. Câu chuyện về Đàm Tùng Vận bị fan gặp trên đường về quê rồi cũng dần lắng xuống, nhường chỗ cho những tin tức mới, nhưng những bức ảnh ấy vẫn được lưu lại, được nhắc đến như một ví dụ đẹp về sự gần gũi của người nổi tiếng. Có lẽ, không phải lúc nào ánh hào quang cũng đến từ sân khấu. Đôi khi, nó đến từ chính những khoảnh khắc rất đời, một nụ cười, một cái gật đầu, một lần đứng giữa dòng người như bao người khác. Và chính những khoảnh khắc ấy đã khiến cả mạng xã hội bùng nổ, không vì choáng ngợp mà vì dễ thương. Khi những hình ảnh đời thường của Đàm Tùng Vận lan khắp các nền tảng mạng xã hội, cộng đồng fan gần như lập tức có chung một cảm xúc, vừa bất ngờ, vừa ấm lòng. Nhiều người thừa nhận rằng họ đã theo dõi cô suốt nhiều năm, quen với hình ảnh chỉn chu trên phim trường, nhưng vẫn không khỏi rung động khi thấy thần tượng của mình xuất hiện trong dáng vẻ giản dị đến thế. Các fanpage bắt đầu chia sẻ lại loạt ảnh với những dòng chú thích rất nhẹ. Đàm Tùng Vận ngoài đời đúng là giống hệt trong phim, không cần ánh đèn, chị ấy vẫn tỏa sáng. Dưới mỗi bài đăng là hàng nghìn bình luận,
đa phần đều bày tỏ sự yêu mến và tự hào. Có fan nói rằng họ không cần thêm lý do nào để tiếp tục yêu quý cô, bởi chỉ riêng cách cô đối xử với người hâm mộ trong khoảnh khắc tình cờ ấy đã đủ nói lên rất nhiều điều. Sau khi câu chuyện được lan truyền, không chỉ fan gặp trực tiếp lên tiếng mà còn có những người từng vô tình chạm mặt Đàm Tùng Vận trong đời sống thường ngày cũng bắt đầu chia sẻ kỷ niệm. Có người kể rằng từng gặp cô ở quán ăn nhỏ, cô tự gọi món, tự dọn khay, còn mỉm cười chào nhân viên trước khi rời đi. Có người lại nhớ đến hình ảnh cô ngồi yên lặng ở góc sân bay, đeo tai nghe, đọc kịch bản. Những câu chuyện ấy không hề giật gân, cũng chẳng có chi tiết đặc biệt, nhưng khi ghép lại, chúng tạo nên một hình ảnh rất nhất quán, một Đàm Tùng Vận ngoài đời giống hệt cảm giác mà khán giả nhận được qua màn ảnh, gần gũi, dễ mến và không tạo khoảng cách. Giữa hàng loạt chủ đề nóng thường gắn với scandal hay tranh cãi, câu chuyện về Đàm Tùng Vận lại được nhắc đến như một ví dụ hiếm hoi của sức hút không cần phô trương. Nhiều bài viết phân tích rằng, trong thời đại mà hình ảnh của người nổi tiếng thường được xây dựng kỹ lưỡng, việc một khoảnh khắc đời thường có thể chạm đến cảm xúc công chúng cho thấy giá trị của sự chân thật. Có bình luận viết, cô ấy không làm gì cả, chỉ là chính mình, nhưng lại khiến người ta nhớ rất lâu, và chính điều đó đã khiến câu chuyện không trôi qua nhanh như nhiều tin tức khác mà đọng lại như một điểm sáng nhỏ giữa dòng thông tin dày đặc. Đối với nhiều khán giả không phải fan ruột, những bức ảnh ấy lại đóng vai trò như một chiếc cầu nối. Họ bắt đầu tò mò hơn về con người phía sau những vai diễn, bắt đầu xem lại những bộ phim từng bỏ lỡ, bắt đầu nhìn Đàm Tùng Vận với một ánh mắt khác, không chỉ là một diễn viên mà là một con người có cảm xúc, có đời sống rất gần với họ. Và có lẽ, chính sự gần gũi ấy đã khiến cái tên Đàm Tùng Vận xuất hiện nhiều hơn trong những cuộc trò chuyện đời thường, không phải vì danh tiếng, mà vì thiện cảm. Khi câu chuyện về Đàm Tùng Vận bị fan gặp trên đường về quê lan rộng và thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng, truyền thông chính thống cũng nhanh chóng vào cuộc. Tuy nhiên, khác với cách tiếp cận thường thấy đối với các tin tức giải trí, lần này giọng điệu của nhiều tờ báo và trang tin lại khá chừng mực, thậm chí mang tính quan sát nhiều hơn là khai thác. Thay vì đặt những tiêu đề gây sốc, phần lớn truyền thông lựa chọn cách dẫn dắt nhẹ nhàng, tập trung vào khía cạnh đời thường và hình ảnh giản dị của nữ diễn viên. Những cụm từ như khoảnh khắc mộc mạc, hình ảnh không son phấn, sự gần gũi hiếm thấy xuất hiện dày đặc trong các bài viết, phản ánh rõ ràng cách mà dư luận đang nhìn nhận câu chuyện này. Nhiều bài bình luận dài hơn bắt đầu xuất hiện, không chỉ tường thuật sự việc mà còn phân tích lý do vì sao những bức ảnh tưởng chừng rất bình thường ấy lại có sức lan tỏa mạnh mẽ. Các cây bút giải trí cho rằng, trong bối cảnh khán giả ngày càng mệt mỏi với những hình ảnh được chỉnh sửa quá mức và những câu chuyện được dàn dựng, sự xuất hiện tự nhiên của Đàm Tùng Vận trở thành một điểm chạm cảm xúc. Truyền thông nhận định rằng, sức hút của cô không nằm ở việc tạo ra một hình ảnh hoàn hảo, không tì vết, mà ở sự nhất quán giữa con người ngoài đời và hình ảnh mà cô xây dựng qua các vai diễn. Chính sự nhất quán đó đã khiến công chúng dễ tin, dễ đồng cảm và dễ dành thiện cảm. Điều đáng chú ý là truyền thông gần như tránh xa những suy đoán đời tư hay việc khai thác quá sâu vào hành trình cá nhân của nữ diễn viên, không có những câu hỏi xâm lấn, không có những bài viết đào bới quá khứ. Thay vào đó, các bài báo nhấn mạnh rằng việc một nghệ sĩ được yêu mến vì sự giản dị là tín hiệu tích cực cho môi trường giải trí. Một số nhà báo còn cho rằng, câu chuyện này là ví dụ cho thấy khán giả ngày nay không chỉ quan tâm đến tài năng hay danh tiếng mà còn rất coi trọng thái độ sống và cách ứng xử của người nổi tiếng trong những tình huống rất đời. Thay vì dẫn dắt dư luận theo hướng kịch tính, truyền thông lần này dường như chọn cách lắng nghe cảm xúc của cộng đồng mạng. Nhiều bài viết trích dẫn trực tiếp bình luận của fan, của người qua đường để phản ánh một bức tranh đa chiều nhưng không đối lập gay gắt. Điều đó khiến câu chuyện không bị đẩy lên thành một sự kiện ồn ào mà giữ được nhịp điệu chậm rãi, vừa đủ để người đọc cảm nhận, vừa đủ để rồi mỉm cười và bước qua. Sau vài ngày, khi làn sóng quan tâm dần hạ nhiệt, truyền thông cũng khép lại câu chuyện theo cách rất nhẹ, không có những bài tổng kết ồn ào, chỉ là vài dòng nhắc lại như một kỷ niệm đẹp trong đời sống giải trí. Và có lẽ, chính cách đưa tin tiết chế ấy đã góp phần giữ cho câu chuyện về Đàm Tùng Vận luôn mang màu sắc tích cực, như một minh chứng rằng đôi khi điều khiến công chúng rung động không phải là những điều lớn lao mà chỉ là một khoảnh khắc rất người. Rồi theo thời gian, những lượt chia sẻ cũng thưa dần, các chủ đề mới lại xuất hiện trên dòng thời gian của mạng xã hội. Câu chuyện về Đàm Tùng Vận bị fan gặp trên đường về quê không còn nằm ở vị trí nổi bật nữa, lặng lẽ trôi về phía sau như bao tin tức khác. Nhưng khác với nhiều câu chuyện ồn ào từng bùng lên rồi biến mất, dư âm của lần gặp gỡ ấy vẫn còn ở lại trong lòng nhiều người. Những bức ảnh giản dị ấy không còn được nhắc đến mỗi ngày, nhưng mỗi khi vô tình bắt gặp lại, người ta vẫn thấy tim mình dịu xuống, không vì tò mò, không vì hiếu kỳ, mà vì cảm giác quen thuộc rất khó diễn tả. Cảm giác như nhìn thấy một người thân thiện giữa dòng đời vội vã. Có lẽ điều đáng quý nhất mà câu chuyện để lại không nằm ở mức độ lan truyền, mà ở thông điệp rất âm thầm của nó, rằng trong thế giới giải trí đầy hào quang, vẫn có những nghệ sĩ chọn giữ cho mình sự bình thường, rằng nổi tiếng không nhất thiết phải đi cùng khoảng cách, và rằng đôi khi chỉ cần sống đúng với bản thân, người ta đã đủ sức chạm đến trái tim của rất nhiều người.
Đàm Tùng Vận trong khoảnh khắc ấy không cố gắng tạo ấn tượng, cũng không cần chứng minh điều gì. Cô chỉ là chính mình, và chính điều đó đã khiến hình ảnh ấy trở nên bền lâu. Sau tất cả, điều thay đổi không chỉ là cách người ta nhìn về một nữ diễn viên, mà còn là cách công chúng nhìn lại chính mình, ít phán xét hơn, ít soi xét hơn, và nhiều sự bao dung hơn. Câu chuyện khép lại mà không để lại tranh cãi, không để lại vết gợn, chỉ để lại một cảm giác ấm áp rất nhẹ, như một buổi chiều yên tĩnh trên chuyến xe trở về nhà. Cuối cùng, người ta nhận ra rằng ánh sáng không phải lúc nào cũng đến từ sân khấu rực rỡ hay những khoảnh khắc được sắp đặt kỹ lưỡng. Đôi khi, ánh sáng ấy đến từ một nụ cười giản dị, một lần dừng chân giữa đường, một khoảnh khắc rất đời của một con người rất thật. Và vì thế, câu chuyện về Đàm Tùng Vận trên con đường về quê giữa dòng người bình thường khép lại không bằng sự ồn ào, mà bằng sự lắng đọng, nhẹ nhàng, nhưng đủ sâu để ở lại rất lâu trong ký ức của những người đã từng đọc, từng xem, từng mỉm cười.